Cái này lâu lắm. Có một con.
Ra đi, đi nhé. Đi ra đi. Đi. Về mà hồ chán sao ăn lại cái gì vậy cái bạc qua đâu các bạn quằn quẹo coi cái làm nó có đây đây nhiều đâu nhiều không nó có là gọi gì thế ra cái này chắc một củ à cái này 3 cái này cái này cái mặt của nó tôi cứ biết chỉ ho ở đấy thôi chứ còn trước thì mua một cái cái loại nước ngọt đây này 50 nghìn cũng là bán theo nào đóng của 2 chục lấy về làm thuốc sẽ có này bà thấy rồi đấy thấy nhà người ta lấy rồi là mệt mà không bây giờ vậy này chào cho nó là bạn thứ hai này cái này ngâm rượu là nó ra từ từ nó lấy đó này mốt hả dạ con hả cái này các bạn đúng tưởng nữa à thì lo ghé con 50 cả 50 có cái gì cơ mà cái đấy từng mấy là như 6 lạng còn con đâu nhỉ có đâu chị xem mà nhằm nữa đó cái đấy không không là không đây không đâu nó này để chúng nó con gái bố còn kiếm vật là gì cái mình nhìn đi nó chỉ lấy một cái cũng được nó lấy cân đi rồi nó còn bắt gì bắt gì mình chỉ là nghiêng phải
chứ ở trong này toàn nước chứ. Mật đấy, cái này là toàn mật đấy, toàn nước thôi. Bảo toàn mật đấy, bảo toàn nước. Mày mật nó ở trong này. Cái này đây đây. 50 ít nước quá. Có mật nuôi hay còn nữa nhưng mà đã bóc. Cái này là cái này vẫn còn nguyên. Nó biết cái đấy về cho trẻ con nó ngồi. Tốt lắm. Cái này con ong hay con này con ong vàng bé này. Con ong mình nuôi. Cái nào đấy em thích lấy cái này cái ấy mật nào đen đen cơ đấy, cái này bây giờ. Mật đen thì nó dài. Em không muốn lấy dính cái cơ của nó, cái dính cái này ấy. Không muốn lấy thì muốn lấy. Không muốn lấy. Dính không dính này cho nó không dính cái đấy ấy. Cái đấy thì mình ra chơi. Cái này này được lâu ấy. Lấy đi này chẳng có làm gì để làm đấy. Nó làm thuốc nữa. Con ho tốt lắm mà ho này. Thầy già mà. Thầy già đấy cái. Nó thiết đâu ra. Ít khi hàng nữa. Mà lúc thử hầu cơm hầu bắt đi rừng này. Cái này lọ này cơm nhẹ nhẹ. Bắt ở rừng ấy hà 200.000 một cân. Vẫn còn. Tôi đã mở ra rồi. Mình nó làm lâu hơn. Cây già nó. Chục trên ấu á. Ăn cao hơn. Ăn này đó, bên ống. Thơm đại lắm. Thơm đại chứ. Đậu với thơm ăn. Ăn này đó, ăn cho đẹp mà. Đậu với đậu mà nào đậu hay từ nuôi đó. Đâu? Mình từ nuôi hay là lấy ở dưới Nguyễn? Ông này cháu nhốt nuôi nhưng mà mật nó lấy ở rừng thôi. Không nuôi đường đâu. Cái tí này để đường nó đầu được đâu. Nhắc cuốn mấy cũng được. Ăn cái ha. Mật ong. Ba giờ chị có nhiều không nữa? Cái hai là lấy cuốn. Cuốn lên. Đấy nhá. 20.000 một lọ. 20.000. Hả? 50.000 một lọ. 50.000 à? Có một tí cái hành không mật thôi. Có mật đâu? Có mật đâu? Có nào? Ông đi lấy được tí này cũng khó lắm. Còn không được một chén. Được một chén nè. Dạ. Cái ô kia để ra được rồi, vững đường cái gì đổ. Hết rồi. Già đâu, nó không được vào đâu. Đây đây. Hôm nào lên cho em chơi. Hôm nào đó. Hôm nào em chị lên đấy, lên trên đấy lấy rêu xong là bảo. Đấy, của mình ở trên này. Đấy, đấy ở đây. Cái này ông gì đấy? Ông mệt ạ. Đi phân xuống à mẹ? Đi một năm. 2 năm phân xong rồi cứ cho xuống. Bầu to rồi. Mày có cuốc gần quá không? Cái hàng ngay này đi. Cái đấy mà nó không có điện không? Cái này chắc hành đấy.
Cái này chắc 2,5 mét. Hả? Cái này mẹ cuốc chắc 2,5 mét. Đây là nó cái mình 2 năm được thái rồi đấy mọi người. Thấy người ta bảo trồng 2 năm được thái rồi. Nhưng mà phải chăm sóc tốt thôi. Thế cái đống này chắc đủ trồng hết cái bãi này ấy nhỉ? Không được nó ít cái này chắc. Không được thế thế. Tránh ra nào. Đi ra đi. Này nhá, vừa tắm cho xong rồi bẩn hết rồi nhá. Chị Ngạn lên quay cùng với nhé. Đi lên đây đi. Lúc kia đi ra nữa. Hỏng hết cây bây giờ. Này, hộ làm à? Hả? Đi. Lúc kia. Hỏng hết cây rồi. Này. Chịu ấy. Đi. Này nhá. Để cả cây lên này nhá. Bẩn quá. Để được ăn rồi. Hello, nó ra một quả thì sao rồi? Lúc kia qua đây. Mệt quá lúc chị ơi. Này nhá. Đây. Lên đây. Lúc này có mang túi phân lên đâu mẹ?
Hết dấu luôn.